the với very many enlightened qualities of các Buddha. cái phẩm tính giác ngộ của Đức Phật. So that is Do vậy đây very good, là and of đây là course một cái điều rất là tốt đẹp, we're all in và the comfort of your tất home. cả chúng ta Hopefully, cũng all đang of được your may mắn ở nhà của chúng ta internet an works, toàn because this kind of và delay có kết is nối với quite internet. Thời buổi usually bây it's giờ not thì thường có sự easy for ngắt most people quãng, to fit in, và because không phải you ai cũng don't có keep được sự everybody kết nối waiting like internet this. một cách thuận lợi. But since sometimes we have to practice patience, but we Đôi shouldn't make khi a chúng habit ta cần phải thực hành kiên of nhẫn, hạnh making nhẫn kiên nhẫn, such hạnh nhẫn nhục, delays. bởi vì những cái sự trì I've heard hoãn before đã xảy ra như that vậy, delaying is đã làm trì hoãn we cái have buổi to lễ try to quán đảnh avoid, của chúng ta, because và chúng everybody ta have time constraints. bởi vì tất cả chúng ta đều có sự Anyway, giới hạn về so mặt thời gian. all of you have Do really vậy patiently là thầy rất là cảm ơn tất giving cả your các quý vị time. đạo hữu đã But thực if hành your kiên own nhẫn, time is limited by the và delay, chúng we can ta understand, because hiểu everybody rằng là cái has sự trì hoãn này restriction of how much time nó they cũng have. giúp cho chúng ta hiểu được cái giới hạn về thời gian And mà chúng ta everybody có is được. very generous with their time, Và but các quý then vị đạo hữu đã rất là that rộng time has rãi, to hào be phóng về mặt thời gian. honored, filled in the best possible way. Chúng ta cần phải sử dụng thời gian theo một cách So tốt đẹp now, nhất, without hữu hiệu further nhất. ado, Và bây giờ thì chúng I ta sẽ will không once trì again hoãn nữa. welcome you all and Thầy một invite lần you nữa all xin to được cảm ơn và xin được chào mừng tất cả quý vị các quý đạo hữu. your good motivation, Và chúng ta your hãy good phát khởi một cái động cơ rất là đúng đắn attention, và một cái sự chú and tâm. most importantly, your Và good điều quan trọng nhất retention là chúng ta of cần phải có sự chú tâm attention and intention và cả cái động throughout the cơ và cái mục đích whole process in trong suốt receiving quá trình và thọ nhận this giáo empowerment, pháp. not only for ourselves, not Không phải only là chỉ for cho bản thân chúng ta, tonight, không not phải chỉ only cho buổi for tối ngày this hôm life, nay, không phải chỉ dành cho cuộc đời này, not only không phải chỉ for specific dành cho một cái things mục in đích mind to cụ thể nào allay ở the trong tâm của chúng obstacles ta, for, but mà have make it as chúng a ta cần wide phải and as mở rộng nó, inclusive tăng as trưởng possible nó, for oneself and others, không phải chỉ for dành riêng now cho and chúng ta, future, for the không phải body and chỉ the bây giờ mind, mà cho for tương lai, không phải chỉ cho thân và tâm của chúng ta, oneself and for other sentient beings, không phải for chỉ cho chúng ta mà phải allaying cho tất cả những mundane chúng sinh khác nữa, fears, cả những anxiety, cái mục as đích well as thế gian và xuất thế all gian, cosmic kind of fear and và tất anxiety cả những cái the nỗi world sợ appears hãi to be mà có exposed thể to. xuất hiện trong So thế giới we're của going chúng to ta, dedicate và our chúng ta collective sẽ hồi hướng công đức effort vì in tất these cả những cái nỗ lực của chúng ta. thoughts. First of all, we will recite Trước the tiên là chúng ta sẽ trì tụng Vajrasattva mantra minh chú của Đức Kim Cang Tát Đọa to start off. để bắt đầu. Homage to the Blessed One, Và kính glorious lễ Đức Vajrasattva. tôn quý bậc Đức Om Kim Cang Tát Đọa. Vajrasattva Samaya Anubalaya Vajrasattva Denaba Dijajindru Mebao Sudo Jaya Membawa Anurado Membawa Suvo Jaya Membawa Sarva Zide Mebaya Sarva Karma Sutame Chidam Jire Guru Ha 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 ho bhagava Savadada Gada Vajra Mame Manja Vajra Mazamaya Sadhu Om Vajrasattva Samayam Anubalai Vajrasattva Denaba Dijajindru Membawa Sudo Jaya Membawa Anurado Membawa Suva Jaya Membawa Sarva Siddha Mevaya Sarva Karma Sujame Jidam Jire Guru Ha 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 ho bhagava Savadada Gada Vajra Mame Manja Vajra Mazamaya Sadhu Om Vajrasattva Samayam Anubalaya Vajrasattva Dena Dijajindru Membawa Sudo Jaya Membawa Anurado Membawa Suva Jaya Membawa Sarva Siddha Mevaya Sarva Karma Sujame Jidam Shire Guru Hong Ha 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 ho bhanga Sarvadada Gada Vajra Mame Manja Vajra Bhava Mazamaya Sadhu.
deluded by ignorance, I have Người đấng kim broken cương sacred tất đà, vows. xin người hộ In trì the bảo Guru vệ and người Master, dâng the nguyện của highest con. Người đấng kim Vajradhara, cương tất essence đà, of xin hãy great giúp con trở compassion, nên mạnh foremost mẽ. one I take Hãy thường refuge. trụ và hộ trì cho I con. confess all my transgressions, the root and branch vows of body, speech, mind. I pray to Con xin glorious sám hối mọi suy Vajrasattva. đổi dưới nguyện Please gốc và cleanse and nhánh từ purify thân all khẩu my ý. accumulation Con of xin được negative cầu nguyện deeds, đến Đức Kim Cang mental tất đà tịnh obscuration, quan. false failings, and Nguyện người hãy impurities. tẩy rửa và tịnh By hóa this mọi suy medium, nghĩ may I ác reach nghiệm, các thiện Vajrasattva nghiệp lành, stage chướng tâm, swiftly, tội lỗi sai and lầm also và lead bất tịnh to của that con. stage Con cầu each nguyện and cho mọi sự every tích lũy ác living nghiệp, chướng being. tâm, tội lỗi, suy đồi và bất tịnh của con đều được tẩy rửa và So tịnh with hóa. this in mind Như now, vậy là bây giờ we are here ta to receive the sẵn sàng Siddhartha để Patra, nhận the quán đảnh white umbrella, the của Đức goddess of Bạch white Tán cái Phật umbrella, Mẫu. empowerment goddess of white umbrella, has many different Đức Bạch Tán cái Phật forms. Mẫu có rất nhiều các hình tướng khác One nhau. face, two Một arms, mặt, hai three tay, face, six arms, ba mặt, sáu three tay, face, eight arms, ba mặt, three tám face, tay, 10 arms, ba mặt, and 10 then tay, five face, và 5 10 mặt, arms, 10 tay, as well as cũng như 1,000 faced, 1.000 mặt, 1,000 armed, 1.000 tay, 1,000 legged 1.000 chân. Siddhartha Patra. So there Và Đức Bạch Tán cái Phật Mẫu có rất nhiều hình tướng khác at nhau. least seven different Ít nhất forms là có 7 cái hình of tướng khác Siddhartha nhau Patra. của These Đức Bạch Tán various cái Phật Mẫu. manifestations Đây là các cái hóa are hiện all khác nhau. emanated Tất from cả đều là sự hóa hiện Buddha Shakyamuni's của Đức Phật crown Thích while Ca he was Mâu Ni, từ preaching đỉnh his kế của mother Đức Thích Ca Mâu Ni. in the heaven of 33 realms. Khi mà Ngài lên dạy And cho Đức then it is from his Mẫu, crown, because every Đức single Mẫu hair Hậu ở pore of trên the cung Buddha, trời. every single kind of points of the Buddha's body is Tất cả infinite mọi điểm của thân của Đức Phật objects of merit and đều has great power to give có cái sức blessings. mạnh để tạo ra sự ân phước giá trị. This Ushnisha chakra, Ushnisha Siddhartha Patra we call. Ushnisha means crown. Unisha có nghĩa là Crown nghĩa là of cái white đỉnh kế, umbrella, you know, cái đỉnh kế because của Đức she Phật. emanated from the Bởi vì Ngài Buddha's là hóa crown. thân từ đỉnh kế Of của course, Đức Phật Thích Buddha's Ca Mâu Ni. teachings and enlightened activities Và are hóa all hiện one, hiện thân but của tất some cả manifest from physical body, hoạt from động different giác parts, ngộ and của Đức most Phật of Thích his Ca. in actual enlightened activities comes through speech, and Tất all cả các both hoạt động his giác ngộ enlightened đến từ activity of lời physical nói, and verbal đến từ emanate thân from his mind, và đến từ tâm and của that Ngài, from his enlightened qualities, và đến that từ các from phẩm his tính giác enlightened ngộ của Ngài, activities. và So whether các it's a hành động giác ngộ của physical, Ngài, verbal, mental các hành động bằng thân, qualities khẩu or ý, các activities, phẩm tính, các hoạt all động, these tất cả fivefold 5 cái hình thức attributes, như the vậy manifestation đều of là Buddha, sự hóa hiện của Đức is Phật, to help đều để giúp đỡ, give blessings, giá give trị, guidance hướng dẫn to ordinary đối sentient với beings những who chúng are sinh very thông thường, exposed những người mà đang to phải the đối diện heat of với selfishness cái and khổ đau greed của ích kỷ, and tham lam, anger sân and giận, arrogance, vô minh, pride and tự mãn, kiêu carelessness. ngạo. They're all totally scorched Họ đều under the sun, bright sun of this affliction. So therefore, those who have refuge in những the người Triple mà Gem có cái sự quy y đối với Tam is Bảo, like getting the cool giống shade như of là the Buddha's umbrella of đều his có great nhận được cái wisdom, sự che chở của compassion, Đức and Phật Bạch power. Tán cái Phật Mẫu. So in Do the vậy, Sutrayana teachings, trong kinh people điển, who receive the những teachings người mà thọ nhận được and giáo pháp who này understand, và những người comprehend, được and hiểu được, meditate and được thiền employ định them into practice, và thực they hành, all find that solace. họ They đều all thấy find rằng that cooling effect, cái so that they tác are dụng not so làm mát badly exposed rất là mạnh mẽ to the scorching sun of selfishness, of so với những anger, người mà luôn luôn phải chịu of cái sức nóng impatience, của cái mặt trời and kiêu of mạn, ích kỷ, intolerance, and resentment, không bao and so dung, on. sân giận, You wouldn't believe hận thù. how many restless sentient beings, Chúng ta không biết được particularly rằng có human số lượng beings, vô lượng chúng are sinh, suffering con due người to đang chịu this sự đau khổ emotive bởi scorching vì sun of cái their mặt negativities. trời khổ đau đó. If they ever have the good fortune to Nếu như meet mà the họ có may Dharma, mắn để được gặp gỡ với whether giáo pháp, through
listening dù là to thông qua fundamental việc lắng teachings, nghe giáo pháp or through meeting hoặc là some gặp gỡ realized beings, với những masters, bậc đạo and sư đã giác ordained ngộ sanghas, và những thành and viên community của of tăng đoàn sanghas, hay là những thành and viên của whether tăng by đoàn, listening to cộng đoàn, cộng đồng teachings tăng đoàn, or hoặc specifically lắng nghe giáo receiving pháp, hoặc là thọ nhận empowerment like lễ quán Siddhartha đảnh, Patra, giống như là lễ quán will đảnh be của Đức able Bạch to Tán Cái find Phật Mẫu. themselves Họ có thể thấy được to bản thân họ, not to let themselves to be không exposed để cho in bản the thân họ scorching sun bị thiêu of cháy dưới ánh these nắng mặt trời như vậy negativities. của những cái hoạt động tiêu So cực. tonight's empowerment, Tối ngày hôm nay lễ quán đảnh, in order to receive this, we để need thọ to nhận lễ generate quán đảnh this này, good chúng ta cần motivation phải phát khởi cái động cơ đúng that đắn, I'm going to là chúng ta sẽ receive this empowerment thọ nhận cái lễ quán đảnh of này Goddess Siddhartha của Patra Đức Phật Mẫu Bạch Tán Cái, in order to để make myself làm cho chính bản thân chúng ta more emotionally literate càng có thêm được and nhiều becoming much hiểu more biết và cognizant trí of tuệ our own và nhận thức được emotional các cái cảm xúc, tone of conduct, các cái hành vi ứng how not xử, to làm thế nào let oneself become exposed to the để bản abrasive thân negative không emotions, đối diện but với rather try những cái to cảm xúc tiêu develop cực. what do we call Thay vì đó, intelligent and có wise được and trí tender, tuệ, thông minh, loving and caring, thương yêu, từ bi, and thấu gentle cảm, compassion, gentle compassion. và có cái lòng từ bi So hòa hence ái. the white umbrella or white Tại parasol, sao lại là Bạch Tán Cái? umbrella, Tại sao lại là cái ô trắng? parasol are two synonyms. You can use Cái either ô word. trắng nó tương tự, Parasol probably với has a more kind of a cái kind ô, of cái lọng, cái tán. regal meaning, Nó regal có meaning cái ý nghĩa. of royal usage. Thứ nhất là But ý nghĩa về mặt we really want a hoàng gia, practical ý nghĩa về mặt umbrella. thực tế. So therefore, whether you use Do vậy, umbrella khi mà or chúng ta sử parasol, dụng white parasol ô or hay white lọng hay umbrella, là doesn't dù, matter. thì It is said that Buddha's body from his crown Đức Phật up to his từ feet, cái thân của every Đức Phật, part of the từ Buddha's trên đỉnh body đầu cho đến has many chân, qualities. mỗi một cái phần đều có And những the cái phần roundness of the tính. Buddha's head Và cái itself đỉnh của represents Đức the Phật, white umbrella. No đỉnh đầu của wonder Đức Phật Siddhartha nó Patra hiện, nó giống was như là emanated cái ô, from cái his lọng. crown. So anyway, vậy, this very particular đây là một điều rất là đặc biệt. Siddhartha Patra Đức Bạch Tán practice Cái and Phật Mẫu, empowerment cái belong việc to thực Kriya hành và lễ Tantra. quán đảnh Kriya là means thuộc về action tantra. The action here is mainly tantra hành to động, Kriya be able to Tantra, open your umbrella of để refuge giống như là chúng ta so mở that you ra do cái not ô của nghi của chúng ta, become exposed, ta không bị đối that diện you với, actually không have bị your mind đối turnable diện với. to turn to Dharma. Cái tâm And thức so của then chúng you ta sẽ are chuyển you're hóa able tới to Phật Pháp, open your umbrella và and chúng ta become có thể covered. mở ra cái lọng, cái ô So the quy y của chính bản white thân mình. umbrella symbolizes Cái that ô trắng tượng trưng that you cho have a mind chúng that ta có actually một cái tâm thức is literate và about hiểu the biết teachings of the về Buddha's giáo pháp của Đức Phật alphabet of Buddha's teaching, và such những as điều mà being giáo able pháp to mà Đức Phật remember đã giảng impermanence. dạy. Chúng ta nhớ về vô Not thường, only in times of crisis, but không even phải when chỉ things are trong thời going gian well. về khủng hoảng, But you know that this too mà will not last, so I must use chúng it ta very biết rằng là carefully. những cái điều mà And chúng when ta it nghĩ does đến nó not đều sẽ last không long, kéo you let dài, go and you không don't thường get. hằng. Và do So vậy chúng ta this cần is phải what we có tâm call xả the ly, real kind of emotional literacy. những cái And then you chúng ta are cần phải có hiểu biết về những already cái in the refuge. cảm xúc So như vậy. with the Vajrayana, Kriya Tantra, Với they cái deliberately kim cương give thừa, manifestation, với mật thừa, iconographical Kriya Tantra, tức là mật manifestation thừa hành động, of a deity like tất Siddhartha cả Patra. các bổn tôn như là And Đức Bạch Tán then Cái Phật you, Mẫu, by resorting to the mantra thông qua cái recitation việc and the chỉ tụng sadhana linh chú and và nghi prayers quỹ và lời cầu that nguyện are associated with that, gắn liền với các bổn you tôn, will naturally be chúng ta inclined sẽ to một cách turn tự to nhiên Dharma chuyển hóa thành and giáo pháp, not turn to drama, và chúng ta không and chuyển hóa therefore thành you bi kịch, become covered in the và cool chúng ta shade of được right che view chở and bởi cái right bóng mát meditation thông qua việc thực and hành right thiền định. attitudes. And so if you have a wrong attitude, Khi mà then chúng ta có những you cái thái độ actually sai trái, you remedy that chúng ta with có the thể right có những giải attitude. pháp để That's hóa the giải. actual meaning of Đó là ý an nghĩa thực sự openable umbrella. của cái việc là mở An ra một cái umbrella ô, cái dù, is cái not lọng. the kind of $2 umbrellas Đây you không phải buy là cái ô chỉ that giá $2 only once Mỹ, or twice it opens, otherwise it và breaks.
Khi mà So chúng ta here mở we're ra thì talking nó bị hỏng. about Ở đây thì a Dharma umbrella đây là một cái ô lọc bằng that giáo actually pháp. you always have Chúng ta with luôn luôn you, có với chúng ta, that you always remember và the chúng ta luôn luôn Buddha, ghi nhớ remember Đức the Phật, right view, ghi nhớ remember chánh the kiến, bodhicitta, ghi nhớ Bồ Đề Tâm, remember impermanence, ghi nhớ về vô thường, and then don't let yourself và chúng ta không để cho bản stay thân mình stuck in the pool bị of vướng mắc, bị bế tắc anger or ở trong sân giận, aggression or hiếu grasping. chiến, Or this is the hận real thù, umbrella. vô minh, vân vân. Anyway, let me Nói tóm now lại go là to the main bây giờ body thì of thầy empowerment. sẽ đi vào So in order to phần chính của lễ do quán this đảnh. empowerment, Để you có thể will thực hiện lễ quán đảnh, visualize chúng ta cần phải quán by tưởng pure perception với một cái tâm rất là thanh tịnh, that you are in the presence là chúng of the ta fully đang enlightened ở Buddha's một cái cung điện của compassionate Đức Phật hoàn toàn manifestation, giác ngộ, the goddess, white của goddess Đức Bạch Tán cái Phật of Mẫu, Siddhartha goddess of white umbrella goddess, who she is the I would say the inseparable form of the Ngài không gurus tách and rời all the với đạo deities, sư và tất cả các vị and bổn tôn khác. whose right hand is Tay phải của granting Ngài refuge, left thì hand ban is ấn holding quy, the umbrella and và wheel of tay trái dharma, thì cầm một cái and lọng màu trắng. on top of the umbrella is a Ở trên đỉnh radiant của five-pronged trên đỉnh vajra, của and the lọng thì có umbrella một has a cái beautiful golden kim handle. cương năm And chấu, so she's supporting that. So here the và teacher Ngài đang cầm conducting cái the lọng, empowerment should not be và visualized an ordinary person, chúng ta quán tưởng but được đạo sư ban rather quán an đảnh không phải là embodiment một người of thông the thường, white mà goddess chính là hiện thân in của that Đức Bạch Tán cái Phật appearance, Mẫu. who her body is Buddha. Sorry, her body is the Sangha, her speech is the Dharma, Thân her của mind Ngài is chính the là tăng đoàn, the Buddha, tâm của Ngài chính là and so tâm Phật, in this way the goddess Ushnisha và Đức Bạch Tán Siddhartha cái Phật Mẫu, herself is bản embodiment thân of Ngài triple gem. là hiện thân của Tam Bảo, In the ambience of the holy và presence of the goddess Ushnisha Siddhartha, xung quanh của Ngài là tất cả các thành and viên của tăng you đoàn, feel yourself in a pure và chúng ta celestial phải quán sanctuary, tưởng bản thân chúng ta and đang ở trong một then cung điện của Ngài. with this mind you will Và make với the tâm thức mandala của như offering. vậy, chúng ta cúng dường Firstly, making mandala. a mandala Trước offering. tiên là chúng ta cúng dường This is mandala. holding your hands in the Chúng prayerful ta mandala offering chắp tay posture cầu nguyện, or gesture. hoặc là chúng And ta bắt ấn cúng then dường mandala. if you imagine some Chúng ta bouquet quán of tưởng flowers chúng ta có or that hoa, you're holding in your hands, chúng ta cầm ở trong tay which của chúng ta, represent all our collective tượng trưng wealth, cho tất cả những virtue, cái and merit in the công đức form of và an tài sản của exquisite chúng ta universe, tổ as chức a thể trong vũ token trụ này, in exchange như of là một cái biểu requesting tượng this empowerment. để cúng So dường, with this để in mind, thỉnh cầu, we để will do ban the quán đảnh. mandala offering. Và bây giờ So với tâm thức we như will vậy, chant the short chúng ta sẽ tụng cái one lời verse kệ mandala offering. cúng dường mandala ngắn. So some of you are familiar with Một that. số đạo hữu thì If đã you are quen not thuộc với bài kệ familiar with cúng dường that, này. simply join Còn nếu your mà chúng hands ta at the chưa quen heart thì đơn giản là chúng and ta chắp tay imagine ở you ngực are của chúng making ta, this mandala offering và chúng ta cúng dường as a mandala token to request là this một cái biểu empowerment. tượng để thỉnh cầu ban quán đảnh. Mặt đất được tịnh hóa với hương thơm và trải đầy hoa. Trang hoàng quanh núi Tu Di, bốn châu cùng nhật nguyệt. Con xin được cúng dường tất thảy lên tịnh độ chân quý. Nguyện tất cả chúng sinh mẹ hữu tình có thể thọ hưởng nơi cõi Phật. Omangurum Buddham Buddhisadu Sabare Vararana Mandala Puja Manga Zamunda Zabarana Zamaya. So that's the mandala offering. Then the second is prayer to request the empowerment. So join your hands at the heart. So it says that empowerment is not receivable unless you formally make a request. Of course, formally we already have arranged this some weeks ago, but here, as everyone assembled here
each and every one of you have really given your time and really tuning and joining the Zoom address and joining together like this. This is a very beautiful way to believe in the Dharma and the blessings of the teachings that we all need to apply like a balm onto our sore parts of the body. So the fact that you're already here is very, very good. But just to augment that, you need to repeat this prayer to request. So join your hands at the heart and say this prayer. O Vajrahotra, please pay attention to me. In order to benefit sentient beings, I supplicate to the great compassionate one to bestow upon me all the empowerment. O Vajrahotra Guru, please pay attention to me. In order to benefit all sentient beings, I supplicate to the great compassionate one to bestow upon me all the empowerment. O Vajrahotra, please pay attention to me. In order to benefit sentient beings, I supplicate the great compassionate one to bestow upon me all the empowerments. So here it says, I request you to give me empowerment. What is the empowerment? The empowerment is the wisdom and the mantra and the knowledge and compassion, ability, the vow to practice compassion. Vow to practice tolerance, and being able to practice not only vow, but just actually practicing tolerance, practicing patience when it is necessary is the real empowerment. So that's the formal request. Now, in order to become worthy to receive this really empowerment and then stay very protected and guarded means that you need to first of all do this first step called do the sevenfold prayer. For this sevenfold prayer, you will be doing 7 things. The first thing you will do is you, of course, visualize that in the space before you, you feel the incredible holy presence of Goddess Ushnisha Sutattapatra, surrounded by all the Buddhas, Bodhisattvas, root and lineage gurus, Idams, deities, Dhammapalas, all there with their eyes of wisdom, they read your thoughts, read your plight, and they listen to your whole heart. It's really good to know somebody listens to you. Even ordinary people, when they listen to you, you really like it. But when you are being listened to by all the Buddhas and Bodhisattvas, you could pour out your requests. It's really good to have some safe place where you can do that. So if you have thoughts, feelings, concerns, confessions, or dedication, whatever you have had need to do, but you haven't really had the gut to confess to somebody, even though you really wanted to apologize, you never thought was ready or timely, or you never felt quite right to apologize because of some childish reasons. So here it's very safe, you shouldn't feel that, but join your hands wholeheartedly in the presence of all the enlightened ones with the compassionate one, and then you do that. What do? You do the 7 things. The first thing you do is the confession. You confess. When we recite the prayer of the sevenfold prayer, for instance, I take refuge in the triple gem, confess all the negative deeds. That's the first of the 7 limbs. Obviously, people holding a lot of grudges or resentment towards oneself or others. One never felt right to confess, even though one really should. One has a nagging feeling, I should confess. Here you should do that. Feel in the presence of all the Buddhas with infinite wisdom and compassion. You will be not judged, you will not be rejected, you will be completely accepted. With this in mind, you do the deepest confession of all the negative deeds, whether you have committed physically or verbally or mentally, that you have not quite patched up with yourself. You should here try to do that. That's the first limb.
this really gives you not only that, you also have the moral authority to accept the confession and apology of others. If somebody apologizes, you should be able to accept the apology and not feel not ready to accept the apology. People are wasting days, weeks, months, years, still haven't quite accepted someone's apology. Even it's not that other didn't apologize, but we're not accepting it. We are disempowered by our resentment and guilt and blame. So what is empowerment is to get rid of such inability and fixation and make a vow to do confession, to apologize to other people, to accept people's apologies and forgive them. So that's very important. Second is, I rejoice the virtue deeds of all beings, means you have to make a vow to rejoice any things that are good or that people have or are doing or accept, reach a state, from ordinary sentient beings, from your neighbors, to your colleagues, to some people, or your loved ones, or from ordinary beings to the fellow Sangha members, or anyone from ordinary to all the way to the Buddhas and Bodhisattvas, Arhats, all of their infinite qualities, you should rejoice. You learn to rejoice, because then you are empowered not to have jealousy. Otherwise, we are beleaguered by our jealousy, our envy is so hot like a sun burning our back. So we need to open the umbrella of rejoicing. Rejoicing, say, your good health. Rejoicing your job, rejoicing the kindness of your mother, rejoicing the incredible work of your Dharma practitioners. For instance, tonight we have so many of you are giving your time, and we have Sakya friends working many hours, many days to make these teachings coordinated for the benefit of all these things. Really, you should rejoice and be happy about other people's incredible good deeds. So these are, and then you will never feel jealous again next time towards anybody. You will feel like a wing that is broken and now repaired. So make a vow to do that when we say, I rejoice the virtue deeds of all beings. And the third one is making up our mind to achieve ultimate bodhicitta. So that ultimate bodhicitta is the ultimate aim, to have the purest and kind of altruistic mind, like the Buddhas, both relative and ultimate bodhicitta. You wish, that's your highest aim, highest thing in the wish list is to attain enlightenment for the benefit of all sentient beings. That's what we call ultimate bodhicitta. A lot of people are very short-sighted. I want this for me, I want this for today, I want that for tomorrow, I want this for me and my niece. Very, very finite wishes, and that's so easily miserable. Because it's so small-mindedly, we're thinking about me. Now we are going to, that breaks our limb by thinking of me too much. So we need to now repair that broken wing by elaborating and expanding this good heart for the sake of all thinking beings. So that's the third limb. Fourth limb is take refuge in the Buddha, Dharma, Sangha. So that is taking refuge in the Triple Gem, which is the fourth limb, because most people are not taking refuge in the Triple Gem. They never even heard of the Triple Gem. They're taking refuge in power, possessions, positions, relationships, beauty, fame, worldly dharmas, this and that, and they are suffering all the time. They are taking refuge in inappropriate objects, in temporary objects, in superficial objects. So here we are going to take refuge. If you have read Buddha Dharma teachings, if you heard the teachings, now you may need to make up your mind one day to say, yes, I really will take up Triple Gem. I really need
these three điều precious gì mà thực gems. sự chúng ta cần Buddha is the là tam bảo teacher, chân the quý, physician, Dharma is the medicine, giáo pháp chân I quý, and fellow Đức Phật Sangha chân members quý of và thành nurses, viên tăng đoàn we chân are quý. so infected by so many diseases. We Và chúng need ta to bị see ảnh the hưởng bởi quá physician of nhiều all bệnh the tật. physician, the Buddha. À, We need to take the medicine of the Dharma phải to uống thuốc apply của on our Đức Phật. boils, on our joints, Chúng ta on cần phải thực our, hành, chúng ta on cần phải our uống bruised thuốc part of the body, then that để heal. chữa những cái bệnh When ở you trong thân của chúng remember the ta. teachings of Dharma, it's Giáo pháp so chính là thuốc để soothing, chữa bệnh cho chúng so ta. appealing and so pacifying. Và nó có tác dụng chữa lành And rất là so tốt. calming and so uncomplicated, really. Và giáo pháp thì không có gì là phức tạp cả. So we wanted to say, I really want to Và practice chúng ta Dharma. thực sự mong muốn Practice được thực Dharma hành Phật means you pháp, giáo pháp. adopt a good mind Và and chúng ta drop the mong muốn bad có được cái mind. tâm thức rất là tốt đẹp. Greed, hatred, and ignorance-related mind Không we có drop, vô minh, không but có sân contentment, giận. yeah, Mà có được cái compassion, tâm biết right đủ, view, có tâm từ bi, related có tâm mind you will chánh kiến. adopt. So fourth refuge, fourth Và one như is vậy I là take chúng refuge in ta Buddha, Dharma, quy Sangha until Phật you realize pháp the và reach. tăng bảo So you tối need to thắng cho đến renew ngày chúng ta đạt được sự the giác ngộ. refuge. Some of you have already Như vậy refuge, là haven't you? chúng ta I'm so cần phải glad. quy tam bảo. But those of you who have, you should renew the refuge. Khi mà những người mà Others đã who có are quy y here rồi thì chúng ta cần receiving làm this mới cái quy y của chúng empowerment ta. tonight, and you Và have cái việc mà tham dự cái lễ tóm quite đảnh not tối ngày hôm taken nay up formally cũng là một refuge. cách thức Tonight you should để take chúng ta this làm mới cái refuge quy y của mình. to the say Buddha. I'll Chúng believe ta the quy Buddha. y ở nơi rất là an I'll toàn, learn đấy the chính là Đức read Phật. and listen to the teaching of Chúng Dharma. ta lắng nghe giáo I'll pháp. value my Dharma brothers and Chúng sisters, ta trân trọng tất cả and những thành viên therefore của make tăng đoàn, myself những bạn hữu, recover những pháp from thiết của all chúng these ta. sufferings and sickness caused by myself taking refuge in wrong things, mundane, khổ đau của materialistic, chúng ta, worldly ốm đau bệnh things, tật của chúng temporary ta là things. do I will chúng ta not. đã nương I'll tựa, slowly chúng ta quy renounce y vào these. những đối I'll tượng sai actually trái của slowly thế gian. adopt the genuine refuge in the Chúng triple ta gem. cần phải có được So những with cái đối this tượng in mind, quy you y do the đúng đắn, refuge. phù And hợp. some of you may have even sat through Một some số người in front thì of some visiting lamas, and đã they have từng even gặp các bậc performed the đạo sư refuge Lama. ceremony. Họ Yeah, đã take thực to hành give nghi you the lễ, refuge ceremony quy and y, cut a little bit of hair đã and cắt give name. tóc, Whether đã ban you, pháp if danh. you, even you people went through that, they still didn't know what they were doing. Mặc dù là đã trải qua But nghi lễ here như vậy, in the họ cũng không biết là empowerment họ phải làm gì. ceremony, you are Nhưng mà going lễ to quán đảnh thì chúng ta formalize your cần refuge. phải You're chính thức going hóa to cái quy y của chúng renew ta. your refuge. Chúng ta phải làm mới cái quy y của chúng ta. What is the benefit of New Year? What is the benefit of birthday if you are not kind of renewing your Cái lợi refuge? ích lợi lạc của ngày sinh Renewing là your gì? kindness, Bởi vì là commitment to năm mới practice đến, ngày sinh nhật mới non-violence, đến, thì chúng ta làm compassion, mới contentment, forgiveness, cái tâm thức của chúng ta, tolerance. This làm is mới the cái tâm refuge biết we tổ, are talking tâm bao about. We are dung, not tâm some worshipping từ some bi của worldly chúng ta. gods, asking them to do favor to you. This is not refuge. These are Khi mà chúng ta đi worldly đến với một số refuge. thần linh thế gian, So chúng ta here đề we're nghị họ taking refuge làm cái này, làm cái kia cho chúng ta, valid thì đó không object phải of là sự refuge. quy y đúng đắn. So that's the fourth limb. Fifth limb Đây là nhánh is thứ tư, nhánh thứ năm là generating chúng wishing ta phát bodhicitta. khởi Bồ Đề tâm nguyện. Because wishing bodhicitta Bồ Đề means you tâm really nguyện có have nghĩa là gì? sincere, Chúng ta mong you muốn make a một cách chân vow thành, to chúng wish ta có to một attain cái enlightenment for ước the nguyện benefit of others. chân thành. Previously you may have vowed to do this Chúng or ta do đã that từng or có những cái ước nguyện làm whatever, việc nọ but việc now kia. take, Và bây giờ upgrade your vow. thì I'm chúng ta going cần phải to nâng work cấp for cái the lời sake thề nguyện of của all chúng ta. sentient beings and Vì lợi lạc attain tất cả các chúng enlightenment sinh for hữu their tình, benefit, cầu like nguyện the tất cả các chúng Shakyamuni sinh hữu Buddha tình did. đều có sự So giác that's the ngộ wishing giống như Đức Phật Thích bodhicitta. Ca Mâu Ni. This means you change Điều all có nghĩa your là chúng wishes. ta So, thay a lot đổi of tất cả people những cái have lời very funny mong wishes. nguyện They của say chúng they ta. want to. What's their New Year wish? They say, Đấy, oh, they những cái don't. ước They nguyện want to năm mới drop của chúng ta là weight, gì? or they want to take exercise up. Well, you better take up this exercise. Chúng ta This is dropping the weight of your emotional habits. That is that'll definitely so wish. That's a wishing to attain enlightenment for the cái benefit mong of all. ước đạt được sự giác ngộ của That's chúng the ta. fifth one. Đấy là cái nhánh thứ 5. Sixth one is Cái nhánh thứ 6 engaging. là And not only you will Bồ Đề say tâm the hành, words, không phải là but chỉ you will chúng ta actually nói do những điều them. You will bằng actually do mồm, them mà in chúng ta cần form phải of thực sự hành động. generosity, Chúng ta in thực sự form bố of thí, tolerance, in chúng ta form thực of sự bao discipline, dung, in chúng form ta of thực sự joyous, là tinh tấn, joyous effort. chúng ta thực sự trì A giới, joyous effort means chúng ta that thực sự you là not only are tinh really tấn, diligent, but you also try to do chúng ta không things phải là chỉ cố gắng, at mà chúng ta expected cần time. cố gắng
And you try to finish them by a certain period of time, so that other people who are expecting you to do something, you try to make it as possible to do them by the time, so that there is no kind of delaying or no procrastinating. So we need to, therefore, engage in the 6 parameters: practice of generosity, practice of discipline, practice of patience, diligence, meditation. All of these things are that you will do, you will practice in your everyday life. Aspect of the 6 parameters. That's called engaging bodhisattva. So bodhisattva, not only doing them for the sake of seeing that you are doing, but doing them really for the benefit of others, wholeheartedly. Not doing them with a nagging feeling, doing them joyously, wholeheartedly. So with that in mind, you do the 6th limb. Now the 7th and last limb is dedication of small, however small merit you may have accrued from doing this. This too, you will share it to all sentient beings. This too is not going to be kept for oneself, but rather selflessly dedicated for all sentient beings. So with this in mind, please join your hands at the heart, and we will do the 7-fold prayer. When you are doing the 7-fold prayer, you should have the feeling and knowing and seeing that when you're doing the recitation, you need to see the enlightened ones bearing witness to you, that you are wholeheartedly saying, and they can hear your prayers. So you need to see that. You need to feel the core of your marrow of bones. You should feel a strong, amazing feeling that lifts you up to express this. You have to feel and see. You got to know that this is really well overdue. I should do this. With that kind of great sense of urgency, imagine everyone and that you have visualized, which includes all sentient beings, including your parents, whether alive or deceased. You should visualize them, as well as all your loved ones, circle of concerns, and every sentient. All are gathered there and doing this together. So with this great sense of certitude, all right attitude, and the doing, knowing, seeing, feeling mindfully, we will do the 7-fold prayer. I take refuge in the Triple Gem and confess all the negative deeds. I rejoice the virtue deeds of beings, and I keep in the mind the Buddha's enlightenment. And the Buddha, Dharma, and Sangha, I take refuge in enlightenment. For the sake of others and my own, I shall cultivate bodhicitta, and with excellent bodhicitta, I shall invite all beings as my guests. I shall practice excellent conduct, 6 parameters. I dedicate to benefit all beings. I take refuge in the Triple Gem and confess all the negative deeds. I rejoice in the virtue deeds of all beings. I keep in mind the Buddha's enlightenment. In the Buddha, Dharma, Sangha, I take refuge in enlightenment. For the sake of others and my own, I shall cultivate bodhicitta, and with excellent bodhicitta, I shall invite all beings as my guests. I shall practice excellent conduct, 6 parameters, and dedicate to benefit all beings. I take refuge in the Triple Gem and confess all the negative deeds. I rejoice the virtue deeds of all beings, and keep in mind the Buddha's enlightenment. In the Buddha, Dharma, Sangha, I take refuge in enlightenment. For the sake of others and my own, I shall cultivate bodhicitta. With excellent bodhicitta, I shall invite all beings as my guests. I shall practice excellent conduct and dedicate to benefit all beings. So that has concluded the prayers, preliminary of doing the empowerment. So we have now concluded the preparation part of empowerment. Now to do the main empowerment, you have to, what we call, firstly lay the foundation for receiving this empowerment. For this,
as the teacher teacher in the form of Ushnisha Vijaya hold the Vajra and rotate the Vajra at her heart and recite the mantra of emptiness, you should visualize that all dualistic phenomena, the samsara, nirvana, good, bad, you and others, ups and downs, all dualities to vanish. Like a rainbow disappears tracelessly, there is no psychophysical remains of you. There's nothing, everything dissolves. This symbolizes the meditation on the emptiness of yourself and your past, so that you are now going to be truly empowered. So we're going to do that. And then, from the state of emptiness, there instantly appears a lotus flower, immaculate lotus flower in the middle of the space. That represents the relative bodhicitta. Then on top of that is a full moon disk covering on the surface of the lotus. That represents ultimate bodhicitta, a fully waxed moon. And then imagine that and on the crown of yourself, then top of these are on top of your everything dissolving emptiness, but you visualize this now on top of your normal crown. There is a lotus and a moon disk. Amigos, Sakya. On top of one's crown, on the moon disk and lotus flower moon disk, oneself, there sits the one-faced, two-armed, white umbrella, Siddhartha, who is inseparable form of the excellent Guru and all the deities. In her right hand is a granting gesture, refuge granting gesture. Left hand hold the handle of the umbrella and a wheel. At its top is a radiant, bright white five-pronged vajra and a beautiful golden handle supports the umbrella. Ushnisha Vijaya is adorned with precious ornaments and seated on a diamond posture. In the space above her, starting from the top, is the incomparable Shakyamuni Buddha, surrounded by all the lineage gurus, starting from the great Indian masters, and then the Amoga Vajra, and the Vajrasanapada, and Parilotsawa, and all of the lineage gurus circling. Below them are all the deities of the four classes of Tantra, who are all crowned by the five Buddhas. Below them are 70 million Buddhas and so forth, all in the form of Nirmanakaya Tathagatas. They're all assembled like a cluster of clouds. Below them are all the bodhisattvas, such as Manjushri, Avalokiteshvara, Vajrapani, Samandabhadras, and the like, as well as all the 16 arhats and shravakas and Pataka Buddhas. And then in front of oneself is on the ground are three-legged brothers. In the center is the destroyer of all the cities. On his right is the one who repulses all the austerities. And so on the left is Vemachitrin. They're all happily seated on to guard and protect oneself and all those who are to be protected. And surrounding them are all the four guardians, and as well as 8 direction guardians, as well as 64 messengers and the entourage. Surrounding them is the presence of the spirits,
Xung quanh các vị là các sự hiện diện của các lớp tinh linh. Surrounding them is all the spirits who cause harm, tất cả các tinh linh mà gây who chướng ngại, usually cause obstacles. các tinh So linh all gây of these những are there, and now here imagine that on your forehead is Om, at your throat is A, trán của and chúng our ta là heart trùng is tử a Om, Hung. cổ họng là trùng tử And A, và as the tim là rays trùng of tử light Hung, shine from the seeds chiếu of a sáng Hung, from the heart of the Guru, từ Ushnisha trùng tử Vijaya Hung của Đức towards Bạch you, Tán cái Phật Mẫu and tới thân then của this chúng ta, from your heart also và từ implores, tim and của this chúng ta goes to invoke all the chiếu sáng, transcendental wisdom thỉnh mời tất cả các bậc bổn tôn of trí the tuệ Ushnisha Sitatapatra của Đức Bạch Tán cái Phật in the Mẫu form of tiny dưới sesame hình tướng seeds của and các cái huge vị rocks Bạch and Tán cái Phật mountain Mẫu rất là size bé, bé như là Ushnisha hạt mè Sitatapatras cho đến to are như núi all Fuji, invoked. tất cả So đều được now thỉnh we're going mời. to do the invocation of Và bây the giờ chúng ta Holy thỉnh mời Spirit, tất cả wisdom các being of the vị bổn Ushnisha tôn linh Vijaya. thiêng, Imagine that each and every one of tất you cả các vị are, wherever you are in the form, are absorbed, showered by countless tất cả chúng Ushnisha ta thì đều Vijaya, được giống như là Ushnisha đều được sự gia trì của Sitatapatra, chư vị. the Tất white cả umbrella các vị goddess with Phật the Bạch Tán cái crown, Phật Mẫu to nhỏ rơi trên showered thân upon của you. chúng So ta you're như là hạt completely mưa, caught như là up in mưa, the storm of blessings giống như chúng ta đang coming ngập from chìm trong một all cơn bão ân 10 phước gia trì directions. And you của are các vị Phật completely từ 10 phương, descended, you're completely saturated và chúng ta hoàn toàn ngập by chìm, those holy ngập blessings tràn trong cái sự in gia the trì của form chư of vị, Ushnisha Vijaya, but của các vị represent trong hình tướng của all Phật Bạch the Tán cái Phật Mẫu. wisdom of Tất compassion, cả các vị đại diện power, cho trí tuệ, forgiveness, từ bi, sức generosity, mạnh, tolerance, bố thí, discipline, bao compassion, dung, kỷ luật, understanding, right thấu view. hiểu, All chánh of kiến. these things Tất are, cả you are saturated chúng ta đều in the ngập form tràn of ở trong hình tướng Ushnisha Sitatapatra của Đức Bạch Tán cái Phật Mẫu, dissolving into you. đều So hòa tan vào when trong I thân do của chúng the ta. recitation mantra and Và ring the trong bell, khi mà thầy imagine rung chuông và that tụng all this chú, energy thì chúng ta quán completely tưởng rằng tất cả những năng lượng đó bathe you, wash you, saturate tịnh you. hóa You become chúng ta, completely hòa washed tan vào and chúng ta, cleansed và làm sạch chúng ta by the presence of với all sự the hiện hữu enlightened ones. của tất cả các bậc So giác with ngộ. this in mind, Với tâm thức I như vậy, suggest you to chúng ta stay very present hãy an trú in trong hiện this tại, state trong giây of phút hiện tại, meditative state và chúng of ta trong receiving the trạng thái thiền định transcendental như vậy. wisdom.
So believe this, through this you have received the holy blessed body blessings of Sitata, the Ushnisha Sitata Patra, the white umbrella goddess. Meaning that you have these, all the external physical obstacles, habitual kind of lingering habits of your bodily behaviors, whether it's aggression, some people have bad drinking habits or smoking habits, or they're a bit physically violent or aggressive. Such bad manners or behaviors are completely destroyed and washed and cleansed. You don't have any propensity left. But instead, by receiving this empowerment of the holy body of the Ushnisha Sitata Patra, you have an amazing composition of what you don't do from your body. You have powerful ability to exercise restraint physically. Say, wouldn't even touch cigarette or alcohol, or whatever it is that you need to do certain things, the physical. Or you're not lazy at all, or you're very diligent, So make sure that you are receive these blessings, and not only this, you also have received the formal permission to do the meditation on Goddess Ushnisha Sitata Patra, and try to develop pure view, pure perception of all as a manifestation of the Supreme Deities, and nothing as truly existing there. All forms are deities, and all forms are manifestation of emptiness. And so the deities are always functioning to indicate all forms are emptiness. And we shouldn't see the forms, people, or things as real. They are there, but they are not quite as they appear. May you have this kind of power to remember the teachings. That all forms are emptiness. Form is emptiness. Emptiness is form. And the form is no other than emptiness. And emptiness is no other than form. And in order to enable you to do that, may your regular practice and remembering this deity yoga will enable you to have the power to think that way, so you don't get stuck with what you saw as something real, either to conjure up unnecessary expectation or fear or anxiety. All the parents are like teaching you like water bubbles. They're all not really there. They're just mere figment of my imagination. Thus you do not get attached to certain object or fearful with certain object. They are all form that are empty. So if you have this, then you are truly empowered. So you also have the permission to meditate on Ushnisha Sitata Patra. You should get a hold of a color photo or tanka or like that in your place and keep them as your collection of deities, and because having them in your dwellings, in your room, meditation room, will increase the ambience of your pure perception. So that's that. Now the second is the oral transmission of the mantra. For this, as you repeat after me the mantra, the mantra that you will repeat after me two. One is the little longer one, and then short, the essence mantra. When you repeat the mantra after me, imagine from the heart of the teacher Ushnisha Sitata Patra issues radiates rays of light from her heart and comes out through her mouth, and then emits brilliant white light and goes out straight into your mouth and goes into through your lips and teeth and tongue and palate and throat and goes down in your heart chakra, and it unveils the beautiful white mantra rosaries in your heart. So with this in mind, with pure perception, doing the mantra recitation, knowing that this is all the vocal neuro-linguistic
enlightened qualities of the Ushnisha Siddhatapatra, being you are given an audio transmission of the holy speech and knowledge of Ushnisha Siddhatapatra. So with this in mind, you will repeat the mantra after me. Tadyata Anale Kasame Vera Some Sava Buddha Adhisthana Adhisthite Sarva Tathagata Ushnisha Siddhatapatra Humpe. Again. Tadyatha Anale Kasame Vera Some Sava Buddha Adhisthana Adhisthite Sarva Tathagata Ushnisha Siddhatapatra Humpe. The third time. Tadyatha Anale Kasame Vera Some Sava Buddha Adhisthana Adhisthite Sarva Tathagata Ushnisha Siddhatapatra Humpe. Now the short essence mantra. Hung Mama Hung Ni Soha Hung Mama Hung Ni Swaha Hung Mama Hung Ni Soha. So having received the oral transmission mantra, oral transmission of the mantra, now you will promise to uphold this mantra. Means that having received the oral transmission mantra, you are requesting, may I be given the power that there is in the mantra, whatever power and healing power to allay the obstacles, the external, internal obstacle there is. May I have the power to allay, remove, avert all those obstacles by my having this formidable compassion, wisdom, and emptiness. May I not become vulnerable through this. So with this in mind, you imagine you throwing some rice or flowers towards teacher Ushnisha Siddhatapatra, and then you are promising, asking to give you the blessings. So with this in mind, you repeat after me this one. O Blessed One, having bestowed me the blessings, please consecrate the blessings. Please consecrate the blessings. Please consecrate the blessings. Please consecrate the blessings. So as you have made the request to consecrate the blessings that there is inside the mantra, what they call, there is a power in the mantra, there is a boon in the mantra, there is a siddhi in the mantra. Siddhi means some particular accomplishment. By reciting the mantra, it will change you. So therefore, may I have the power not only to recite the mantra, but may I have the power to realize the shift and change, attain siddhis, attain powers. Yeah. So then the teacher now accepts your flower garlands you offered. Imagine that teacher blesses the flower garlands into mantra garlands. Into mantra garland. Mantra means it's like this kind of prayer beads, but instead it's like a pearl-like garland. That one pearl garland, like mantra rosaries, is placed around your neck. If you have a mala, you can probably put it on your neck. Imagine that you've been given a necklace so that you can guard your speech and throat and the mouth. So with this in mind, I'll do the blessing. Thầy sẽ ban sự giá trị. Om da ya da na le na le ga da bere bere zo me za wa buddha de na de za wa buddha da za wa da danga
Unisha Sita Dabada Om Bioma Tadia Davana Lena Kazam Kazam Bera Bera Soma Soma Savam Buddha Adisana Adis Savatatanka De Unisha Sita Dabada Om Bioma Moniso Jum Den De La Sala Je De Langa Varanze Do So Nga Yengu De Sevat Tuju Den Banze Do So Jum Den De La Sala Je De Langa Varanze Do So Nga Yengu De So what I was saying was, oh, may the Blessed One's blessing that has been granted to these, may the conduct in the city of this mantra recitation that there is be granted and realized by these Vajra disciples. So now imagine that you are given a necklace. So this concludes the second empowerment. That means that you are given the power to guard your speech. The necklace is to not just to physically look beautiful to the neck or to your collar or whatever it is. It may look nice, but much better that you have a guarded throat, guarded lips, guarded tongue, from whose mouth and whose throat no untoward words that is of hurtful, condescending, negative, divisive, very much implanting seed of doubt. These things you will never engage. You have the siddhi, you have the power to exercise mindfulness, to what not to say, who not to say, when not to say, how not to say, but practice a great sense of dignity and kindness and tolerance and tenderness. That what you don't say is incredible. It's not that what you don't want to say, but you know there's no benefit of saying these things. You are able to exercise tolerance and patience, and therefore you have the power of the mantra. Siddhi of the mantra is being able to mind your speech. Vajrayana is very skillful. Gives you mantra when you receive one empowerment, but it's always a reminder to practice right speech. And right deep listening from your heart. Often we are listening, but we are hearing wrong things. We are hearing something figment of our own negative emotions. What the person said is not what he really meant. We didn't get what he meant. What we thought what he said is what he really didn't mean. So if you have the really mindfulness of your mouth and mindfulness of your ear, you will not be so worried about he said this, she said this. And you hear them as an echo, you hear them as emptiness, sound is emptiness. Emptiness is sound. Sound is no other than emptiness. Emptiness is no other than sound. So this is very skillful. Vajrayana empowerment is teaching you how to practice the meaning of the Para perfection of wisdom. That's Heart Sutra says sound is empty. Emptiness is sound. But usually when we hear some praise, we get really excited as it's real. But we don't think it's empty, Empty doesn't mean it didn't exist. It means it's impermanent. It doesn't have all the things. Even if somebody says hurtful things to you or about someone, you don't get upset. You can hear them as an echo or emptiness. It's just vowels and consonants. In which language? Who knows? Maybe it's not the language that you thought you heard. So this is the siddhi. You have the siddhi. You have the smartness. You have the strategy how to sort of scramble the words people say. Do not make yourself so vulnerable and offendable with what people say. You are Vajrayanis, you are Mantrayanis, you are hearing Yanis. You have a good hearing that hears emptiness. Sound is emptiness. This is the meaning of mantrayana. People recite lots of mantra, but without this understanding, it's a kind of a spiritual materialism. Only reciting lots of mantra, but nothing happening up in the head.
Chúng ta nghĩ rằng là những điều gì đang xảy ra trong não của chúng ta. Chúng ta tụng ít chú, nhưng mà chúng ta luôn luôn ghi nhớ điều đó. Thì điều đó là minh chú có hiệu quả, có cái hạt giống, có cái chủng tử giác ngộ. Sau khi mà chúng ta nhận được, chúng ta cần phải có lời hứa nguyện. Mind your speech, chúng ta luôn luôn phải chú tâm đến cái lời nói của chúng ta, cái khẩu ngữ của how you speak to others, about others, chúng ta nói về người nào, chúng ta nói về ai, about others, chúng ta nói với người khác về ai. It's very, very important. Thì đấy là This điều rất way là you quan trọng. practice mindfulness of Đấy your là chính mouth. là lý do vì sao mà chúng ta thực hành chánh niệm Mindfulness of speech. với cái miệng của chúng ta, với lời nói của chúng ta. Hearing. What you hear is not what they meant, so it could be something else. Đó là những điều khác. It's their anguish, their sorrow, their stress, poor thing. Những người khác đang bị sân giận, bị hurt you. Bị They're tổn saying thương, this bị to buồn phiền. their Họ không có điều bottled kiện để bày tỏ cái cảm xúc của They mình. have so much sorrow and stress. Họ có rất nhiều cái khổ đau và rất nhiều cái sức ép. Do it. They just bottle up. Và họ chỉ dốc vào tất cả những cái sự khổ đau của mình. mình. You don't recite mantra, you are reciting mantra. Và khi đó thì chúng ta dù chúng ta không tụng chú, Because you're practicing mindfulness, bởi vì chúng ta thực hành chánh niệm, chúng ta thực hành khẩu chánh niệm của cái khẩu của chúng ta. You know, bad thing about other people, don't take it literally. That's just his Khi mà chúng ta nghe những điều không hay về người khác, chúng ta đừng nhận nó về mình. Chúng ta đừng bị kẹt ở trong lời nói của người khác. Đó chính là cái sự thiện xảo của minh chú thừa hay là kim cang thừa. Remember these things. These are real practice of Dharma is mindfulness. And now the third and last và bây is giờ là thứ ba và cuối cùng, meditating đấy là on the form of yourself. Of as Usnisha Sitata Patre. Chúng ta nhận cái quán đảnh. Now sit upright. Chúng ta ngồi thẳng lưng. Seeing yourself. Và chúng ta quán tưởng bản thân mình. In the form of Sitata trong hình tướng của Đức Bạch Tán cái Phật Mẫu, rất là đẹp, rất là màu trắng. Một mặt hai tay, một đầu hai tay. Tên của Ngài là Đức Bạch Tán cái Phật Mẫu. And your right hand is granting right hand gesture. Left hand holding the umbrella. Tay trái thì cầm một cái lọng màu trắng. And with its golden handle và cái lọng đấy có cái thân, and you're wearing elegantly cái thân bằng vàng, màu vàng. Và trên đỉnh của cái lọng thì là có chơi kim cương nam châu. Và có đầy đủ tất cả các cái đồ trang sức ở trên cổ, trên tai, trên thân, giống như là những cái biểu tượng của Ngài. Và Ngài ở trong tư thế kim cương kết giả. Và chúng ta thiền định từ trái tim của đạo sư xuất hiện một cái Đức like one lamp, another, this lamp, this Usnisha emits from the teacher's heart and absorbs xuất hiện từ trái tim của and một as a sư, result of sư that hòa tan vào chúng ta và với you tim của chúng ta, và chúng ta có thể thấy tất cả các hiện tượng đều là một sự ảo tưởng. Và chúng ta có thể thấy tất cả những điều xấu hay tốt, thăng hay giáng, niết bàn và luân hồi. Tất cả những hiện tượng hiện nguyên đó đều là ảo tưởng. Let alone all the things that your life's happening, not happening. You đều should đang see xảy the whole ra, illusion. Don't get đều là attached sự to ảo one tưởng của with chúng the ta mà other. thôi, đều là sự vọng tưởng của chúng ta mà thôi. Don't become so upset with things. They're all Và chúng ta không nên buồn với tất cả những thứ đang hiện hữu. Tất cả mọi thứ đều biến mất. Và chúng ta ở trong trạng thái thiền định như vậy. Chúng ta có thể thấy, chúng ta hãy đặt tâm thức của chúng ta trong cái trạng thái tinh quang rất là rõ ràng, trong sáng như vậy. Và chúng ta thấy được mọi thứ trong thế giới này đều là vô thường. Và khi mà chúng ta thấy tất cả vũ trụ đều biến mất và xuất hiện trong đài sen, trong đĩa mặt trăng, trong cả cơ thể của chúng ta, đầu và tay, chân đều xuất hiện vào trong, đều hấp thụ vào trong luân xa tim và hấp thụ vào trong trùng tử hum, và trùng tử hum bé nhỏ được biến mất. Và chúng ta an trú ở trong trạng thái như vậy. Chúng ta an trú trong trạng thái rỗng lặng như vậy. Không thể nghĩ bàn, hoàn hảo,
serene, rất là chân thực, peace and bình tranquil an abiding. và không bị ràng buộc bởi bất cứ điều gì. So through this you have received the holy mind empowerment of Vishisha của Đức Bạch Tán That Cái Phật means your Mẫu. mind Có and nghĩa là tâm của chúng ta và tâm của Đức Bạch Tán Cái Phật Mẫu are no longer là different không because you còn are tách able rời, to bởi vì chúng ta có thể have your mind cái tâm thức của chúng previously ta as a trong quá deluded khứ ordinary person. You là một have người thông greed, you thường have đầy ảo wrong tưởng, view, you have attachment, tà you have kiến, sadness. bám chấp, buồn You bã, think they are real, và they chúng ta think nghĩ mọi thứ đều là yourself thật. is real, your Chúng ta nghĩ problems, bản thân của sufferings chúng are ta là thật, real. tất cả những vấn đề và khổ đau của chúng ta là Those thật, things và những disempowered điều us all the đó time. Now your mind is xảy ra luôn completely thời gian, và bây giờ empowered. hoàn You toàn have đã được, received sau the cái lễ quán right đảnh này, view, chúng ta đã có được chánh and kiến. therefore Do your vậy mind là is tâm của chúng ta so luminous, rất là rõ ràng, rất là cognizant, trong sáng, but yet it is so và intangible. rất là mong You manh. can't find the mind Chúng ta không thể in tìm thấy tâm của yellow, chúng ta red, màu tall, vàng, big, màu đà, small, male, cao, to, female, bé, đàn ông hay đàn bà, and old, young. và No, you già couldn't hay trẻ. find the self Chúng than ta the không thể mind tìm whatsoever. thấy cái tâm của chúng ta ở Everything đâu. is a mere Mọi reflection thứ of that. là sự phóng chiếu của tâm của chúng ta. So therefore, this Do empower vậy you là cái lễ quán đảnh này to have this kind of ban cho right chúng view. ta cái sự You know, chánh right kiến. view. This is chánh right kiến. view meditation. You know? Cái thiền định về chánh kiến. Right view is only comes when you have Chánh right kiến discipline chỉ and có thể right xuất hiện meditation. khi mà chúng ta So có if you chỉ take giữ your, được even if giới it's a và chúng half ta an có hour, được sự định tâm. you sit down and do the Trong vòng một Sadhana nửa and do the tiếng chúng practice. ta có thể ngồi You xuống, should learn chúng ta to thực hành nghi do quỹ, this. chúng ta cần phải học để thực hành điều đó. When you have done that, Khi mà chúng ta đã làm được điều đó, from tonight onwards, từ you ngày should, hôm nay, whatever tối nay thoughts you trở have, đi, don't get bất caught cứ cái up in điều the suy nghĩ thoughts. nào mà chúng ta Let suy nghĩ, alone đừng bao all giờ the để bản objects thân of mình the bị thoughts tắc, or bị story bế of the tắc bởi những cái thoughts. suy nghĩ đó. See them. Chúng ta phải Do thấy not rằng trace the past chúng thoughts. ta Do đừng not theo đuổi cái anticipate quá future. khứ, chúng ta Try cũng to đừng chạy vào theo tương bear lai. naked Chúng attention ta hãy chú to tâm the vào mind, to the tâm thought, to thức the của chúng self. ta Where is it yellow? vào Is it giây red? phút Is hiện it blue? tại Is it này. new? It's old. You know, Tất cả is it những cái long điều lasting? You couldn't quý find cũ hay that mới của chúng ta. unfindability of your mind is the Chúng ta phải thấy rằng tâm thức của chúng ta emptiness of là the tánh mind. không, là rỗng rang. Not only form and Không phải chỉ là sound hình and tướng, smell, âm thanh, taste. mùi vị, Touch is xúc emptiness. giác, Even your consciousness và is kể empty. cả tâm nhận thức của chúng ta, Emptiness is ý thức của chúng ta. consciousness. Tánh không chính là cái ý thức của chúng ta. Emptiness is no other than Ý của chúng ta cũng là tánh không. That is the gist of this Đó empowerment. chính là cái phần cốt tùy của lễ So quán đảnh này. now with this we have concluded the Như vậy là chúng ta đã hoàn thành cái lễ quán đảnh of Vishisha của Đức Bạch Tán Cái Phật Mẫu. So now Và bây as giờ a concluding để part kết of thúc it, cái phần which really means that quán đảnh, you have to make a chúng promise ta hãy hứa nguyện to remember some of luôn the luôn ghi nhớ teachings that came giáo through pháp this ceremony. thông qua những cái You lễ have như been thế really này. listening, so Chúng ta đã lắng nghe diligently I can hear và how and then you have heard chúng ta so đã lắng nghe carefully. một cách rất là Because cẩn thận, each of the bởi vì translators mỗi also một phiên dịch translated these things đã as phiên best dịch as they can. ở mức độ And cao if you nhất, can mức độ tốt nhất remember mà họ these có thể, things, và chúng if ta you có thể ghi promise nhớ, to hold chúng some ta of the hứa key nắm giữ teachings, những cái key cốt tùy gifts của that giáo you pháp found, này, you know. This is nắm gift giữ of những cái cốt knowledge. This tùy is của knowledge cái transmission. kiến thức
mà thầy đã trao Sometimes they truyền cho call quý it vị. mind transmission Nó có or thể coi là tâm introducing that, truyền tâm. pointing the mind by Chúng the ta thầy guru. đã chỉ In tâm, Sakya đã Tibetan chỉ Buddhism, thẳng vào which tâm của you quý vị. receive the empowerment Ở during, đây quý vị you đã receive the nhận được mind, những cái tâm thức recognizing nature mind during empowerment. thông qua cái lễ quán đảnh, thông qua cái việc giảng pháp này. Đây là điều rất là quý giá, quý báu và rất là rõ ràng là chánh kiến, action, right và speech, chánh hành và chánh ngữ. So you have to make a promise I promise to pay heed to the teachings. Bắt đầu từ bây giờ con xin dốc sức mình để thực hành chánh pháp. And I will uphold the Buddhist precepts of not giữ to harm any living beings, practice compassion and contentment and forgiveness, and remember the right view. Và that chúng con everything is luôn luôn ghi impermanent. nhớ chánh kiến, luôn luôn ghi nhớ vô thường. You don't have to try hard to see the impermanent. They already chúng ta không cần phải cố gắng để thấy được vô thường. Vô thường thì luôn luôn hiện hữu ở tất cả mọi nơi. So like that, do vậy, nothing như vậy, chẳng có cái gì khó để mà thấy được cả. Mọi thứ đều rất là rõ ràng, và đó là sự thật. Như vậy, với tâm thức như vậy, chúng ta lặp lại the vow theo to cái lời hứa uphold nguyện the với thầy để I chỉ giữ promise giáo to pháp. pay heed to the teachings and promise to hold the Con Buddhist sẽ giúp mình precepts thực and hành not chánh to pháp. forget the Người right đón nhận view. con làm môn độ của I Ngài. promise Con to xin pay heed hứa to the sẽ teachings. I promise luôn to chỉ hold the giữ giáo Buddhist pháp. Con precepts nguyện sẽ giữ and mọi not to giới nguyện và forget không the quên tri kiến đúng bodhicitta and đắn. right view. Con nguyện sẽ I luôn chỉ giữ promise to giáo pay giáo heed to the pháp, và con nguyện teachings. I sẽ giữ promise to mọi hold giới the nguyện và Buddhist không quên precepts. chánh kiến đúng I đắn. promise not to Con forget nguyện the sẽ luôn chỉ giữ bodhicitta giáo and the lý. right Con nguyện sẽ view. giữ mọi giới nguyện và mọi không That quên is tri the kiến đúng đắn. conclusion of Thì the đó là phần empowerment kết ceremony. thúc Now we will cuộc lễ quán conclude đảnh. it by Bây giờ thì chúng ta sẽ kết making thúc our bằng cái Thanksgiving việc mandala offering. cúng dường Mandala để This tạ ơn đạo Thanksgiving sư. mandala offering Cái is cúng dường really Mandala để tạ ơn mandala đạo means sư này. universe. Nghĩa là If you Mandala là really vũ trụ. comprehend the meaning of Nó teachings, có ý nghĩa even should của you giáo offer pháp the này. whole Dù chúng ta universe cúng dường cả cái vũ as trụ a này expression như là một of cái gratitude, biểu it still will tượng be của not cái việc matching, not tri ân đạo comparable. sư, The thì nó cũng teaching không is thể so nào valuable, so precious, so mà xứng đáng. incredibly precious. Bởi vì I là know cái from giáo my pháp này own vô cùng experience, quý giá. the Dù chúng ta Buddha có cúng Dharma dường is cả vũ trụ này cũng không đầy đủ, so cũng không đủ. precious, like a gem. Giáo pháp này You nó can giống như never là những cái vật quý báu, how to estimate. và So chúng ta cần likewise, phải cố gắng chỉ you giữ. too need to express that. Chúng ta cần phải bày tỏ cái lòng biết And ơn so we do the với đạo sư offering, đã ban cho all chúng ta our giáo pháp này. collective merit of the Chúng past, ta- present, future, Chúng ta and biết our ơn having tất met cả các đạo sư together, trong quá khứ, hiện tại và having tương received lai. empowerment. There's a lot Nhờ of có merit đạo đức in đạo this, sư mà okay? chúng ta đã nhận And được so quán you đảnh should này. rejoice this, you Chúng should ta cần phải tùy think hỷ very và happily tán about thán, it, và chúng and ta then cảm you thấy rất là offer vui the mừng là chúng ta mandala, đã nhận được cái lễ quán đảnh as này, we và do chúng this ta cúng dường Thanksgiving Mandala mandala offering. để tạ ơn tất cả. Mặt đất được tịnh hóa với hương thơm và trải đầy hoa, trang hoàng quanh núi Tu Di, Úc Châu cùng Nhật Nguyệt. Con xin được cúng dường tất thảy lên tịnh độ chân quý, nguyện tất cả chúng sinh mẹ hữu tình có thể thọ hưởng nơi cõi Phật. Now, from here to say, I'm going to offer myself Con bắt đầu từ bây giờ, to the con xin Guru cúng and dường the bản thân Dharma con triple cho Phật gem. Pháp và Tăng Bảo tối Commencing thắng. from this time, I offer Kể myself to the từ bắt Buddha đầu từ Dharma khi này, con xin Sangha. cúng Try dường my bản thân best to con practice cho Phật holy Pháp và Tăng Bảo Dharma. tối May you thắng. please take Con me sẽ as dốc your sức mình thực disciple. hành chánh Pháp. May you Nguyện please xin take người me đón as your nhận con làm đệ disciple. tử của May Ngài. you please take me as Xin your hãy đón nhận con làm disciple. đệ tử của Ngài. So with this we have Như vậy concluded là chúng ta the đã hoàn thành kết thúc empowerment cái lễ ceremony, quán đảnh. and so Và we're going to do the dedication. chúng ta sẽ hồi hướng công đức. Bằng công đức có được từ thực hành này, nguyện chúng con nhanh chóng vượt qua mọi suy đồi và đạt được toàn giác.
Nguyện con giải thoát mọi chúng sinh khỏi bể khổ sinh lão bệnh tử. Lắng nghe giáo lý đại thừa, bằng bất cứ công đức nào con có được, nguyện mọi chúng sinh đều trở thành bình chứa bất nhiễm để chuyên trở giáo lý đại thừa. Như bậc văn thù toàn giác và Đức Phật Phổ Hiền, con nguyện hồi hướng mọi công đức để thực hành theo gót chân các ngài. Bồ đề tâm chân quý, Bồ đề tâm vương tâm tối thượng tâm vô cùng chân quý, nên tâm ấy chưa sinh, xin cho tâm ấy nảy sinh, nên tâm ấy đã sinh, xin cho tâm ấy đừng bao giờ thoái chuyển và mãi mãi mỗi ngày một vươn lên cao hơn. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sinh đều tròn thành Phật đạo. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Thank you everyone. Thầy xin cảm ơn tất cả quý vị đạo hữu. Như vậy là chúng ta đã kết thúc cái lễ quán đảnh. Chúng ta có 15 phút để nghỉ giải lao. Sau 15 phút nghỉ giải lao thì thầy sẽ giảng về thực hành nghi quỹ, thực hành Bạch Tán Cái Phật Mẫu. Xin cảm ơn tất cả quý vị đạo hữu. Bây giờ quý vị đạo hữu có thể vào trong cửa sổ chat để lấy 2 cái nghi quỹ về. Có 2 bản nghi quỹ, một là bản nghi quỹ bằng tiếng Anh và một bản nghi quỹ bằng tiếng Việt. Quý vị lấy 2 bản nghi quỹ này về so sánh. Bởi vì đặc biệt là câu minh chú thì trong bản tiếng Anh nó sẽ chuẩn hơn. Minh chú trong bản tiếng Việt nó có hơi lỗi về đánh chính tả. Quý vị lấy cả 2 bản nghi quỹ bằng tiếng Anh và tiếng Việt về. Quý vị in ra, quý vị so sánh và quý vị có thể hành trì ạ. Nếu mà có câu hỏi thêm thì quý vị có thể chuyển vào trong cửa sổ chat. Also, you can find practice text in the Zoom chat in English, Chinese, Vietnamese, Polish and other languages. Thank you. Xin quý vị đạo hữu nghỉ giải lao 15 phút và chúng ta sẽ quay trở lại vào lúc 7 rưỡi. Xin cảm ơn và xin tùy hỷ công đức của quý vị đạo hữu ạ. Welcome back everyone. Xin chào mừng tất cả các mọi người quay trở lại. Xin cảm ơn very good attention. Đã dành sự chú ý rất là tốt tối ngày hôm nay. Ở đây có thể coi là sự chú ý rất là đáng chân quý. I'm going to go over thầy sẽ Sadhana practice ban cái nghi quỹ thực hành Phật Mẫu Bạch Tán Cái một cách rất là ngắn gọn. I will do that oral transmission of the Sadhana as well. So, as usual, như thường lệ, this sadhana or practice of white umbrella goddess Sitatapatra, you start with the refuge, and for immeasurables. This is I don't need to elaborate, because if your every practice, Vajrayana deity yoga practice starts with the refuge and bodhicitta. That's because Vajrayana is the esoteric one. Vajrayana practice must be supported by Mahayana, and Mahayana practice must be supported by the Pratimoksha, Theravada. So therefore refuge, prayer, practice ensure that this is not a non-Buddhist deity yoga which other Indian polytheistic religious practice has. This is not. This is Mahayana. This is Buddhist. Buddhists take refuge in the Triple Gem, not in the worldly gods. So therefore, the refuge. And then generation of bodhicitta. You're doing this for not just some one or two obstacles. We are generating bodhicitta to attain enlightenment for the benefit of all sentient beings. So it's very Mahayana.
So we thought the Theravada, Patimoksha, vows, refuge, and the Bodhisattva vows, bodhicitta. There is no vaja in practice. So that's why it's very important to do the refuge and bodhicitta, however brief it is. So here in this, you have short one in the Buddha, Dhamma, Sangha. I take refuge till enlightenment reached. So here it spells out the objects of refuge is the triple gem, the Buddha gem, Dhamma gem, and the Sangha gem. You're not taking refuge in people, school, lineages, traditions, cultures at all. You're not taking refuge in any of those. You're taking refuge in the most inconceivable Buddha gem, inconceivable Dharma gem. Without the Buddha gem, there is no Dharma gem. Because of the Buddha taught the Dharma, then his disciples practiced Dharma, and so Dharma gem. And because of the Dharma, the Sangha gem came. So therefore, these are totally ordinary and extraordinarily important refuge. And we take, that's object. I take refuge till enlightenment reach. So you are not taking refuge just for yourself, you're taking refuge for the sake of all sentient beings, not just for this life or a couple of years or until some mundane obstacles are removed, then you forget about, no, until essence enlightenment reach. So that's a very Mahayanas from the point of view of span of time. And until all beings reach, until I reach Buddhahood. And why you doing this is for the purpose of all sentient beings. By giving, by virtue of giving such generosity and the like, you can reach Buddhahood for the sake of all sentient beings. So you have to have such sense of attention, intention, and retention. Your intention is altruism, and you are going to do the sadhana with try to keep your bodhicitta. And your mindfulness is to keep the bodhicitta. And that's why the bodhicitta, if you remember bodhicitta, that's retention. That's mindfulness of all mindfulness. So therefore, by saying this first 4-line prayer, you are synthesizing both refuge, the Patimoksha vows, and bodhicitta, the bodhisattva vows. So repeating that 3 times, renew your refuge and bodhisattva vows. Then doing the 4 immeasurables, immeasurable loving kindness, wishing all beings to have happiness and cause of happiness. Because if you say to people, please be happy and have the cause of happiness. If you say that to people, they really feel, wow, he's so loving, so kind. And so likewise, if you say, may you be free from suffering and a cause of suffering, if you really say to somebody, may you be free from suffering, may you be free from trouble, may you be free from enmity, may you be free from over-expectation, may you be free from enmity, restlessness, lack of discipline. When we say this, people say, wow, he's so compassionate. He knows that my suffering and cause of my suffering is my restlessness, my impatience. And he's praying that may I be free from suffering and cause of suffering. So you can see it's immeasurable compassion. Then immeasurable joyfulness. People can be joyful about some mundane things, physical pleasure. These are not really real cause of joy because they are very, very temporary, very, very superficial. Real joy comes from lack of ill will, contentment, and not harboring ill will, and lack of greed, and lack of ill will, lack of wrong views. These are real causes of joyfulness. You know, why are you so joyful? Because I had a day that I had no ill will. I had full contentment. I have gratitude towards my mother and father and loved ones and to my Dhamma brothers. It's a real cause of joyfulness. It's not joyfulness of that. It's not that I don't have any ill will. I don't have any resentment. I don't have any jealousy. This is a real, man. They know apart from happiness that knows no suffering. If you have joyfulness, you don't know what suffering is. You don't make suffering. Otherwise, we are unconsciously doing suffering ourselves. We want happiness, but we are causing suffering ourselves. So how wonderful it will be if we can do
joyfulness. Cái điều quan trọng là chúng ta Just go phải and do có được cái nhân joyful today. Của an lạc, Which means nhân just của hạnh phúc. rejoice the road, rejoice the trees, rejoice the pavement, rejoice the traffic lights, rejoice the road signs, rejoice the people helping each other, rejoice the signboard, rejoice incredible facilities our society has. You're just walking down the road, but you're delighted by this is the joyfulness. Với tất cả những điều mà chúng ta có. You know? Even if you have illness, but you know how well you're taken care by nurses and patients, carers and doctors, social workers, relatives, friends. Your illness, it doesn't stink you at all. You're so joyful that everybody is so kind to you, and like other patients, they work for you like so many hours. Incredible commitment, incredible selflessness. You think like that, you feel joyful. Okay. And then may they dwell in equanimity, free from attachment of words and those near and far. So we are really offering prayer. May people become equanimous. You know, even with the loved ones, they don't try to control too much. You can't control your young, and you can't control your daughter or son or father all as you like. This is you have some equanimity, some sort of non-attachment. It's not that you don't care, but you care them so much. You are just learn to give them some space. So that's why you're not too attached to them or too attached to your views and opinions. Nor are you harboring any ill will or anger towards them. Even someone is really difficult towards you or towards others, you still think, a poor thing, what must be the karma like their past to be like this, you know. He is himself stressed by this poor thing, and therefore developing brooding of enmity towards others. This is very important practice of equanimity. So say that for immeasurable prayer 3 times with you. And then the main meditation of the Ushnisha Vijaya, Ushnisha Siddharthapatra is, it doesn't involve yourself becoming Ushnisha Siddharthapatra. Yourself, you can also think of your brother, sister, mother, some all sentients. On top of each of the head, you visualize a lotus and the moon disk. And then on top of everyone, including yourself, that who are to be protected, you then visualize the goddess Siddharthapatra, who is one-faced, two-armed, and holding an umbrella in his left hand. And she represents all the gurus, all the root and lineage gurus. And then her right hand is on like this, granting refuge. The left hand is holding the handle of the umbrella with the wheel. And on top of on the top of the umbrella is a bright white 5-pronged vajra, and a beautiful golden handle that you're holding, and she is adorned with precious ornaments and seated in diamond posture on the space above her. Starting from the top is all the Shakyamuni Buddha, and then circled by all the root and lineage gurus, all the way from the beginning up until now. Then below them are, below the root and lineage gurus are all the deities of 4 classes of Tantra, and the 5 Tathagatas, and millions of other Buddhas, all in Nirmanakaya aspect. Nirmanakaya aspect means not wearing any ornaments or headgear or like that, like Shakyamuni Buddha. They are all assembled like a huge cluster of clouds above you. Below them are all the bodhisattvas, 8 bodhisattvas, and below them are the goddesses, and then Shravakas and Pratyeka Buddhas. In front of oneself, yourself, are the ground are the 3 Legden brothers. Legden brothers are protectors. In the center, one is destroyer of the 3 cities. On the right one is the one who repulses austerities, and on the left is Vemachitrin.
They're all happily seated and to guard and protect yourself and all who you are to be protected. And surrounding them are all the four guardians, Vaisravana, Virudaka, Virupaksha, and so on. So all the four guardians, as well as all 8 direction guardians, east, west, north, south, 4 cardinal and 4 intermediary. Each of them have the direction guardians, Dikshapalas, and then as well as 64 messengers of the Indraj. And so all the surrounding them is the presence of the spirits, even those cause obstacles. They're all there. And then now you are seated below the Vishnisha Sutattapatra. You see all the presence of all the enlightened before you. Then you recite the mantra. The mantra that you will recite is Tadyatha Om Anale Anale Khasame Khasame Vera Vera Some Some Sava Buddha Adhisthana Adhisthite Sarva Tathagata Ushnisha Sitata Patra Hum He. You recite that 21 times. The meaning of the mantra briefly is Tadyatha means it is thus. It is thus means the holy name mantra of the white umbrella is Om is homage. The Anale means fire. And fire. So that's a fire. Anale means fire. Then Khasame is 2 again, equal to the sky. So Khasame means equal to the sky. So it means really vast. The fire that is equal to space. And then you have Vera. Vera comes from the word Vera, which means hero. Heroic. Vera means heroic. Heroic is very fearless, one who can overcome the formidable opponents. Yeah, Vera. And who's that? Who's that very, very heroic? Is Some. Some means Soma is the name of the woman, the goddess. And Some means the Some the goddess. Some is the goddess. Some is the name calling the Some. And then what is this Some? This very brave and heroic goddess is Sarva Buddha. Sarva Buddha means all the Buddhas. Sarva Buddha means all the Buddhas. Adhisthana Adhisthite means consecrated by the inspiring power, Adhisthana Adhisthite means all the Buddhas consecrated by the inspiring power. Adhisthana Adhisthite. Then Sarva Tathagata means all. Sarva means all. Tathagata means thus gone Tathagatas. Ushnisha means crown. Sitata means white umbrella. That's white. Sitata means white. Patra means umbrella. Hung Pe. So that's the mantra. Then the essence mantra is Hung Mama Hungni Soha. Hung Mama Hungni Soha. Hung means Hung. Mama means for me. Hung Ni Swaha. So that's the really cryptic meaning of the mantra. Hung Mama Hung Ni Swaha. Hung Mama Hung Ni Swaha. So in this way, you should be praying. You should be reciting. It says while reciting these mantras, visualize the multifarious rays of light radiate from the Blessed Mother Ushnisha Sitattapatra. From her body, from her body.
And what does it do? It purifies the negative karma of yourself and others and their afflictions, their bad habits that are really ripening the karma. All your karma is ripening are there to be purified and protected. Imagine that the symbols of the bad dreams, some people who have nightmares, who have fears of other people doing things behind your back. Maybe they're also doing something suspicious that somebody is harming you. All of those things you should think that by praying to this goddess Siddhartha, all the bad signs, bad dreams that might have had fall from one's body are instantly. So imagine all those coming from your body by the power of the blessings are devoured by evil spirits. All your obstacles disappear. Once again, the rays of light cause the oath-bound spirits. Oath-bound spirits are the Dharma protectors who have pledged that they will fulfill the entrusted activities, and they all go and protect you. And all the ill will and malice and people have lots of some malice and ill will and a malediction towards you. All of those spirits, they become pacified. They become completely inactivated, deactivated. Imagine that they no longer cause any harm for you. They no longer have the ill will to you. They no longer have any resentment towards you. You just believe. Instead, they have vowed to send you loving kindness and forgiveness, understanding. You should think like that. This should all change. Imagine that all those obstacles which are difficult to pacify are now pulverized by all the enlightened ones. And then one should clap the hands to repel. Clap the hands to repel. So if you're going to do the clapping of the hands, which is actually the prayer to Goddess Siddhartha to repel obstacles, the page number 5, and then you recite that. It says, to the host of blessed deities of white umbrella, and white umbrella Siddhartha, who possess the unstoppable power. Since your compassion and prayers are effective, because compassion is going to remove obstacle, okay? No arrogance, no violence is used here. I'm supplicating you with fervent prayers. So we are supplicating to Ushnisha Siddhartha with fervent prayers. May the teachings of Buddha spread. See, the sequence of the request is very, very important. First and foremost is not removing your obstacles. First and foremost, may the teachings of Buddha spread. Because look at how much saner and kinder, less violent and peaceful you are. Because you met the Dharma. May the sentient beings be happy. Only when the Dharma spread, then the people will learn how to resort to loving kindness and forgiveness, resentment, contentment, and so on. Then they will be happy. May sentient beings be happy. May all our Dhamma patrons and their entourages, misfortunes and downfalls be annihilated. So first think about all your friends and others who have obstacles. May they be annihilated. You clap the hands. May the bad dreams, the evil omens be repelled. You clap the hands. Bad omens means a lot of people have superstitious things. And then they actually have some evil omens, signs also. So if there is something bothering in their mind, may they be repelled. May bad signs and signals be repelled. May ill will and malicious actions of enemies be stopped. Even if people are really trying to harm you, doing various things behind your back, may those all be purified. 84,000 bad omens be pacified. 360 yen drops be repelled. 424 diseases be ended. May the 80,000 obstacles be destroyed. So you clap your hands each time. May 8 kinds of untimely death never arise. Lots of people have many untimely deaths, premature death. There are many people eat the wrong stuff, they overdosage, and they go do many thrill-seeking activities, and these are a lot of untimely deaths. So may never arise. Not just you separate that
then you also should be skillful, be careful what you don't go and what you don't do. Don't do those thrill-seeking activities, flying and gliding or bungee jumping or rock climbing. All those things very much cause untimely death and accidents. So may the volatile upper demons be pacified. May volatile lower zero be dissipated. May the fated killer be stopped. May the graveyard's evils of the deceased relatives not arise. Because some people, when relatives die, the death of the relative has sort of evils of this of the family or something has arisen and resurrected and can cause harm to the survivors. So they're talking about that. May the causes of human disease be repelled, May the death and loss of cattle not occur. May the drought-affected weather of the sky be changed. May the moving poisonous arrow of earth be paralyzed. These are talking all the rockets people are firing. May the evil Mewa and Parka, this is some kind of a zodiac thing in astrology, be restored. There's a bad position of the stars or something. May obstructions and recurring evils be stopped, because sometimes this Black Friday or something like that, people think something can happen always on Friday or whatever, recurring evils, or some accident happen only on that bend of the road. So you're asking Goddess Ushnisha Siddharthapada to repel all these obstacles. And so with this, you then conclude that with praise to Ushnisha by saying, born from the crown, because as I mentioned before, Ushnisha Siddhartha came out of the Buddha's crown. Through the compassion of all the Sugata, you vanquish those who cause harm to the teaching of Sugatas, and eagerly bestow the fruits of goodness, well-being. May the auspiciousness of excellent bliss and white umbrella prevail. So with this in mind, you recite these ones, and they repel that. After you have done that, then it says, in conclusion, all the Shakyamuni Buddha lineage gurus who are right at the top absorb into the five Tathagatas. Five Tathagatas, Amitabha, Akshobhya, Ratnasambhava, and so on. All the five Tathagatas absorb. These five Tathagatas dissolve into other Buddhas, the Buddhas into the Bodhisattvas, Bodhisattvas into Shravakas into Pratyeka Buddhas. Finally, they all absorb into the Blessed Mother, Ushnisha Siddharthapada. The Chief Mother absorbed into oneself. Now it absorbs into yourself. And one's body dissolves, transforms, your body dissolves into white pronged vajra. This white-pronged vajra. Your body becomes not a solid like this, but the translucent nature of five-pronged vajra. Its hub in the center is marked by one's mind in the form of dark, the seed syllable hung dissolve, and then the illumination hung causes the host of evil spirit obstacles to vanish. And the vajra itself is encircled by the protectors. So your mind and body becomes a vajra. So that's how you conclude. And then you do the dedication merits. Due to the merits of this, may I attain a white umbrella. The goddess of excellent accomplishment plays all sentient beings upon her level. May the 80,000 obstacles be pacified. May beings be free from harm and unfavorable conditions. May our wholesome wishes be fulfilled, and may favorable circumstances bring peace and happiness. May the excellent bodhicitta take birth, where not done so, where it has not been born, may it increase freely without degeneration. So with this in mind, you recite these prayers exactly as you have. So this is the actual the practice of because this particular combination of the sadhana as well as the repelling of obstacle you do together. You don't do just one. Sometimes in monasteries they only do the repelling of the obstacles, but you can do this because this 5 page is not very long. Do them properly, and so that's that. Now I will do the oral transmission, the lung of the sadhana, which we have just explained.
Nhưng mà thầy vừa mới giải thích. Namari la ketan ludani jinge tukunda dami genam da roa kunji danan jis tamje gedo da ge je do gandem do san yinen je je menga talo lam zu ma xie je wo ju zo namon guru be san je cho zo ye cho nama da je chen ba da ne je da ge zo ji wo zo ne do la ben je sun ru sum ran da sun je zo ben de la ma zo da ye me la ba la do ga jen ze ja ji ja yin je ye ba je je yen be dong ko lo ra gwa do je chen ge do 세계 요와 덴베 저저제 예라도 제지런게 쇼베 덴게 남가림 전도 또 마냐메 샤자도 발라 기베 라만님지 용수고 대화이 담지데 시와라 자와랭에 남바 바진제 더 상제 저와 저든소 대진식 바 주거 전조죠 대화 니제 제조 정선도 또 다마니랑 좀 등도 란도 살라레네 저정보 우저 종제 좀제 대여서 가던 도다 연배제면보 달라 제시좀 저도고 대체로 초전제전다 조조자의 번야모도고 대야선저세서 세ven등가다 정보를 남용종 거바라 유제주저산다 교육가도 단체번 되시 되든 수신 정보는 가거에 저도 두가지 송 도숨 차라숨 제베 좀 된다면 그래 어제베 다다 송 자남게 뇽원게 벨레뇽 바자 제 저런 밀랑엔 바탐제 체르 부방게 남기 서버라 삼 양어제데 가더남로게 칠렌드버 샤지제 게단 중보 남지 삼종엔 바 히네랑라 뇌제 미제진 tunje 드버 게라 강게장 시와 미니베 파르드제바 탐제 다다게란데 도도 라바라 도브라자 타라 라 타라 도바라자 타라 도라마제제랭아데 대한산제 장선제란제 림제 템절로 근dem전 저거제란라데메데 란로자게데메데 대화준용제 자마제 사변등게라자소소다 숙매조제거나 유바 제주제 저람제네브라자wo 운여자도 번데 전제보 자뱅아상도변지된베 타월로자님만 연전지 담가상모 보데 얍젤레 유베예지 예제던데 갑제네 바제메 바즈조제데 게wen도 군도 그제베 투제잡제 투보존조제 제 조더도 가본던 답상제 상제는 저 제베 맹아 달로 니마 genze 보던 얍제단 제베를 주변 미긴 거 반데네 군제 라마른 보전 자면 gen정보가 열롱에 베마라게 대화기고 되는 좀 로사 된종게 샤루 리포드 제바게 오 소남데 담제제바니 담네니베 다남 밤제데 제가나제 발론조 시베졸란로완로 조게레 돈조제지 제와다멘데 네베제단라와단데 반로제 보존조 자지대전된데들 조시자자제 내다는 건는 게리게된데 주중아솔로 조게라 보드조와연 중보는 바시완제 간다도나 자야제바다 제단도도도메바도 메다메마 인제네바나니제담제 제완제 로바연다나바 마르다 도단자단 가자마제다 간다년데바 대단 자자제바 진주로 조베장주 저발아 제단난게 자야 바다 제바담제가니와 제반제도 게리 돈다제제바담네 네베제는 대반저저보던 자와 자제 대전된데델라 장주 섬저름 보자 마제 반음 제주제 제바냠밤 고네 곤데 베와라 So with this we have now concluded the short explanation and the oral transmission, the long of the practice, and I believe you all got a copy of that. This 5-page Sadhana of white umbrella is there for all of you. Thank you for all our translators for translating this in the relevant languages. And thank you all the team of Sakya friends working very hard, even though you didn't have internet, but nevertheless you have managed to connect everyone. And thank you for everybody for being here. May all have
become completely guarded by yourself having the know how to open the umbrella, sự bảo vệ of của chính bản refuge, thân mình, luôn luôn biết được cầm cái ô lọng uy của mình để bảo vệ cho bản thân mình. Dharma, Và tất turn cả to the quý right vị view, sẽ chuyển bodhicitta, tâm tới Bồ and Đề turn to tâm, tới kindness giáo pháp, tới and lòng tử bi, understanding tử and tế right và view. chính kiến. So with this, we'll Với tâm thức conclude như here. vậy, Thank chúng you ta very kết thúc much, ở đây. everyone. Thầy xin cảm ơn chị Ulilan. Sorry, I'm Và finishing it at here. thầy xin lỗi là thầy kết thúc Maybe muộn ở that's đây. all the time we all have. Chúng Thank ta you very cảm much. ơn tất cả quý vị đạo hữu đã dành thời gian để tham dự khóa lễ ngày hôm nay. Thank you very much, Rinpoche là. Thank you so much. Thưa đạo sư, chúng con xin cảm ơn đạo sư rất là nhiều. You also give transmission of the prayer to Goddess Datapatra to repel obstacles? Yes. Yeah. Ban tổ chức vừa thỉnh cầu là thầy đã khẩu truyền cái phần. Dear friends, on behalf of Sakya friends, I express gratitude to xin được our bày dear tỏ lòng teacher, cảm ơn đạo sư Lama Chodak Rinpoche, Lama Chodak for his Rinpoche, kindness to give và us Ngài this đã rất là profound từ bi ban and cái quán sudden đảnh này cho chúng con. Many thanks to all Và rất là cảm ơn translators tất who cả các phiên dịch translated to so đã many dịch languages ra today 11 ngôn ngữ khác ngày hôm nay for 1,000 people. với hơn 1.000 người Thank tham you gia and see Zoom. you next time. Và xin cảm ơn và xin hẹn gặp lại. Xin cảm ơn và xin Thank tùy you hỷ so công much, đức của tất dear cả các Rinpoche. quý vị đạo Thank you. hữu. Và xin hẹn gặp lại các quý vị Thank đạo you, hữu trong các welcome. buổi pháp khác. Thank you all Nếu mà the đạo hữu nào có translators. câu hỏi gì, có thắc mắc thì cần giải đáp, thì các quý vị đạo hữu có thể gửi nhắn tin vào trong Messenger chương Bồ Đề, thì phiên dịch sẽ tập hợp và sẽ thỉnh cầu và sẽ trả lời cho các quý vị đạo hữu nếu quý vị có thắc mắc gì cả. Xin một lần nữa xin được tri ân công đức và xin tùy hỷ công đức của các vị đạo hữu. Bồ Đề tâm vương, tâm tối thượng, tâm vô cùng chân quý, nên tâm ấy chưa sinh cho tâm ấy nảy sinh, nên tâm ấy đã sinh cho tâm ấy đừng bao giờ thoái chuyển, và mỗi ngày một vươn lên cao hơn. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả đệ tử và chúng sinh đều tròn thành Phật đạo. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bạch Tán Cái Phật Mẫu. On March 8th and 15th buổi quán đảnh tiếp theo Zoom. sẽ vào ngày mùng 8 tháng 3 và ngày 15 tháng 3 sẽ quán đảnh Đức Phật Di Lặc và Đức Tỷ Sa Môn Thiên Vương. Quý vị đạo hữu theo dõi ở trên trang Pháp hữu Sakya để nhận được thông tin về ngày giờ thời gian cũng như là thông tin Zoom để được tham dự các lễ quán đảnh. Xin tri ân công đức và xin tùy hỷ công đức và xin tạm biệt và hẹn gặp lại.